Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại với series là hướng dẫn những người chơi hệ pháo binh từ đầu. Và đây là phần 2 của video clip. Ok. Và tiếp nối cái phần 1 của video clip là chúng ta đã dừng ở việc xây dựng được một đơn vị pháo của phe Liên minh Tự do lên đến level 200. Và chúng ta cũng đã có một cái lộ trình để xây dựng 2 sĩ quan, đồng thời học tập các bộ kỹ năng dành cho 2 cái sĩ quan này trong giai đoạn đầu của trò chơi. Và bây giờ sau khi các bạn đã có được sĩ quan này để làm nền tảng thì chúng ta tiếp tục tìm kiếm các phôi của phe Liên minh Tự do nhằm mục tiêu đưa đơn vị pháo binh của chúng ta lên cấp sao cao hơn nữa. Và đến khi nào chúng ta tiết kiệm được 720 tượng vàng và đơn vị pháo của chúng ta đạt được ngưỡng là 8.1 sao thì đây chính là cái thời điểm chúng ta bắt đầu suy nghĩ xem là sĩ quan tiếp theo sẽ là sĩ quan nào. Hoặc sẽ có những người đạt được một trong 2 cái điều kiện này sớm hơn. Cái này tùy thuộc vào khả năng của từng các bạn. Nếu như chúng ta có nhiều tượng vàng thì chúng ta sẽ tính toán cho sĩ quan tiếp theo sớm hơn. Nhưng cũng có những người sẽ phải hoàn thiện cái đơn vị pháo của các bạn trước khi đủ tượng vàng để mở khóa thêm một sĩ quan nữa. Ok, thì cái này là tùy thôi. Ở đây mình đang để một cái hình để chúng ta có thể hiểu được. Trong tình huống này chúng ta sẽ chỉ có một lựa chọn là tiết kiệm cái tượng vàng cho sĩ quan tiếp theo. Mục tiêu của mình là thay thế anh chàng cỗ máy tác chiến bằng một trong số các sĩ quan có thế hệ cao hơn để đi kèm với cô nàng Antonia Shevchenko. Ok. Rồi, trước khi mà đi lựa chọn những sĩ quan có thế hệ cao hơn thì chúng ta sẽ cùng điểm mặt những sĩ quan này hiện tại đang có ở bản 10.1 nhé. Trước tiên là anh chàng gấu điên thuộc thế hệ Gen 2. Sau đó là chúng ta sẽ có 3 cái sĩ quan của thế hệ thứ 3 là Thiên Lý Nhãn, Bạch Kim và anh chàng họa sĩ đại tài. Và gần đây nhất chúng ta có một sĩ quan của thế hệ thứ 4, đó chính là Nắm đấm ong chích. Chúng ta sẽ cùng phân tích ưu và nhược điểm của từng sĩ quan này thông qua bộ kỹ năng của tất cả các sĩ quan để các bạn có thể hiểu rõ được ưu nhược điểm và từ đó chúng ta lựa chọn được sĩ quan phù hợp nhất với đơn vị pháo của mình tùy theo cách chơi của mình. Ok. Rồi, trước tiên là anh chàng gấu điên. Anh chàng này có cái gì đặc biệt? Theo các bộ kỹ năng của anh chàng này thì mục tiêu thiết kế của anh chàng này đưa ra đó chính là phù hợp với đơn vị là dàn phóng tên lửa. Đấy, khi bộ kỹ năng của anh chàng này có thể có cơ hội giảm cái thời gian để chuẩn bị kỹ năng của sĩ quan đi 1 giây, đồng thời là có cơ hội gây ra thêm được hệ số sát thương thêm 100 trong vòng 4 giây nữa. Và khi triển khai lên các đơn vị dàn phóng tên lửa thì cái sát thương mà của các cái đạn nổ ra chúng ta được tăng thêm 25% nữa. Ok. Đó. Và sĩ quan thứ 2 là anh chàng Thiên Lý Nhãn. Anh chàng này thì có bộ kỹ năng khá là đặc biệt khi kỹ năng của anh ta có khả năng giảm luôn 12,5% thời gian sạc skill của sĩ quan. Đồng thời là anh chàng này có khả năng tấn công các công trình phòng thủ khi tăng sát thương lên đến 32%. Đồng thời các kỹ năng sĩ quan của các sĩ quan khi có mặt anh chàng này đi cùng nhé là được thêm 40% sát thương kỹ năng sĩ quan nữa khi tác động vào các căn cứ. Điều này nó khiến cho là cái sĩ quan này phù hợp với cái đơn vị pháo binh của Liên minh Tự do khi đơn vị pháo này có khả năng tấn công lên công trình phòng thủ, tăng sát thương lên cao hơn. Được chưa? Ngoài ra thì anh chàng này sở hữu phần hỏa lực cực kỳ lớn lên đến 40%. Và nếu như chúng ta phải chiến đấu ở những cái địa hình mà không thuộc đất của liên minh thì được cộng thêm 10% nữa là 50% hỏa lực. Điều đó nó khiến cho quá trình đốt cháy căn cứ của đối phương thêm nhanh hơn, gây ra được nhiều sát thương hơn các bạn ạ. Anh chàng thứ 3 là ngọn lửa Bạch Kim. Và mình thấy
có khá là nhiều người lựa chọn anh chàng này bởi vì kỹ năng của anh chàng này có khả năng tấn công thêm 3 đơn vị mục tiêu nữa nếu như trong một cái ô lưới của việc phát độ sĩ quan với hệ số là 700. Đó. Đồng thời anh chàng này có khả năng tăng thêm hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan cho sĩ quan phụ của anh ta. Và nếu như chúng ta đi kèm với cô nàng anh hùng nhân dân và để cho anh hùng nhân dân là sĩ quan phụ thì cô nàng anh hùng nhân dân này sẽ được hưởng thêm 25% sát thương kỹ năng sĩ quan nữa từ anh chàng ngọn lửa bạch kim. Và anh chàng ngọn lửa này thì nó lại có một cái bộ kỹ năng khá là khập khiễng khi mà vừa tăng tấn công nhưng mà lại vừa tăng sát thương rồi là tăng phòng thủ. Tuy nhiên là lại phải đồn trú ở trong căn cứ thì là mới lại được tăng sát thương. Tức là lúc thì ra bên ngoài thì được hưởng kỹ năng này, đồn trú trong căn cứ thì lại được hưởng kỹ năng này. Thế nên thành ra là nó hơi ở cái trường phái là nửa vời. Và anh chàng này chỉ có giá trị duy nhất là những cái skill đặc biệt. Đó là skill mà có thể gây ra sát thương lan cho những cái đơn vị xung quanh. Cái hệ số là 700. Và những người chơi có kỹ năng pháo tốt, họ lợi dụng được cái kỹ năng này để gây ra được lượng sát thương rất tốt cho kẻ địch các bạn ạ. Ok. Đấy, và anh chàng này cũng có khả năng tăng được hỏa lực lên đến 40% hỏa lực nữa, giống như Thiên Lý Nhãn nhé. Rồi, sĩ quan thứ ba là anh chàng họa sĩ đại tài. Anh chàng này cũng sở hữu cái bộ cái kỹ năng hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 1500. Anh chàng này còn có khả năng tăng sát thương của đòn tấn công thường lên 7,5% và tăng sát thương khi xảy ra tình trạng xuyên giáp lên đến 40% nữa. Đồng thời thì anh chàng này còn có hai kỹ năng đặc biệt là gây ra sát thương cháy cho những cái đơn vị bị sơn và giảm kháng sát thương của kẻ địch đi 15% nữa. Và theo như những cái bộ kỹ năng này thì anh chàng này cực kỳ là phù hợp với những đơn vị là pháo chống tăng của sư đoàn tiên phong. Đây là một trong số những cái sĩ quan rất là đặc biệt khi tăng được cái khả năng xuyên giáp, sát thương xuyên giáp cho cái đơn vị pháo này. Tuy nhiên là cái sát thương xuyên giáp này nó sẽ không có hiệu quả khi chúng ta triển khai lên những đơn vị pháo của sư đoàn tiên phong. Mình xin lỗi, lên đơn vị pháo của Liên minh Tự do hoặc là của Đảng Trật tự các bạn nhé, lưu ý. Rồi, và anh chàng cuối cùng của chúng ta rất là đô con lực lưỡng, như là đi tập gym về đấy. Anh chàng này thì có hệ số sát thương kỹ năng vượt trội hơn so với 4 sĩ quan còn lại, nó lên đến 1800. Anh chàng này cũng có khả năng gây ra sát thương cho 3 đơn vị lục quân ở trong tầm bắn của anh ta, thêm cái hệ số là 600. Cái này nó khác so với anh chàng ngọn lửa bạch kim. Cái ngọn lửa bạch kim thì các đơn vị phải đứng xung quanh cái đơn vị chịu sát thương thì mới bị gây ra sát thương. Anh chàng này thì chỉ cần những đơn vị đứng trong tầm bắn của anh ta thôi là đều bị dính 600. Hệ số là 600. Đồng thời là anh ta có thể gây ra thêm sát thương khi được đồn trú trong căn cứ lên đến 25% sát thương kỹ năng sĩ quan nữa, và hệ số sát thương cộng thêm 25% nữa. Đồng thời thì còn có khả năng tăng kháng cho căn cứ lên đến 5% và giảm khiên của đối thủ đi 25%. Ngoài ra anh ta không có bất cứ một kỹ năng nào tăng cường về hỏa lực cả. Đó, tức là chúng ta thấy là tất cả các sĩ quan của chúng ta, cả 5 anh chàng sĩ quan dành cho pháo này, nó đều có những cái ưu và nhược điểm liên quan đến từng kỹ năng. Và đây là bảng so sánh chi tiết để các bạn có thể nhìn thấy một cách tổng quan. So về hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan thì lắm đấm ong trích sở hữu cái lượng sát thương vượt trội hơn. Nhưng nếu như chúng ta tính tổng lượng hỏa lực có thể tác động lên được mục tiêu thì có lẽ là chưa chắc. Đó. Cái này thì có lẽ là chúng ta sẽ cần, các bạn nếu như cần thì chúng ta sẽ có thể thực hiện một bài kiểm thử luôn, là khi triển khai với những sĩ quan đi kèm với anh hùng nhân dân cho pháo binh của Liên minh Tự do thì anh chàng nào gây ra được hệ số sát thương cao nhất. Cái này thì mình nghĩ là để cho các bạn tự mình
test được cái phần này. Còn nếu như các bạn vẫn không test được thì hãy đợi mình ở cái video clip tiếp theo liên quan đến việc so sánh những 3 anh chàng này chẳng hạn, xem là hệ số gây ra sát thương kỹ năng sĩ quan nó như thế nào nhé. Rồi, thế thì đến đây thì có lẽ là nhiều người cũng sẽ cảm thấy rằng là mình bị bối rối, bởi vì là có khá là nhiều sĩ quan và vẫn chưa biết lựa chọn sĩ quan nào để thực hiện là nâng cấp tiếp theo. Thì ở đây mình có một lời khuyên là các bạn có thể lựa chọn một trong 3 cái sĩ quan này, đó là Thiên Lý Nhãn, Ngọn Lửa Bạch Kim và anh chàng Nắm Đấm Ong Chích. Đó, bởi vì cái hướng xây dựng đội hình của mình đang muốn hướng các bạn đến việc sử dụng đơn vị pháo binh của Liên minh Tự do làm chủ lực, cho nên một trong 3 anh chàng này là phù hợp nhất so với tất cả. Đó. Còn nếu như các bạn lựa chọn đơn vị là pháo của sư đoàn tiên phong thì chúng ta có thể lựa chọn họa sĩ đại tài, nhưng đó là một trong số những cái lối chơi nó khó hơn so với cái lối chơi mà mình đang hướng dẫn ở trong video clip này. Ngoài ra thì bạn cũng có thể lựa chọn đơn vị dàn phóng tên lửa để làm đơn vị chính. Đó, thay thế cho pháo của Liên minh Tự do hoặc là pháo của Đảng Trật tự. Tuy nhiên những cái lối chơi như vậy nó sẽ mang đến cho bạn cái cảm giác nó khó chơi hơn. Đó. Và mình khuyến cáo là 2 cái đơn vị đó thì chúng ta có thể xây dựng làm đơn vị thứ 2 và đơn vị thứ 3 sau này cũng chưa muộn các bạn ạ nhé. Rồi, ở đây thì mình có lẽ là dựa trên 3 cái sĩ quan này và dựa trên những chỉ số mà các sĩ quan này đem lại thì mình khuyến cáo cao nhất các bạn có thể lựa chọn anh chàng Nắm Đấm Ong Chích để làm sĩ quan tiếp theo mà chúng ta có thể đầu tư nhé. Còn sau đó thì chúng ta có thể cân nhắc cho anh chàng Thiên Lý Nhãn và Ngọn Lửa Bạch Kim cho những sĩ quan cho những cái cặp sĩ quan tiếp theo và cho đơn vị tiếp theo các bạn ạ. Đến thời điểm này thì mình không có nhiều tượng vàng để mình cân đo và đong đếm đâu, cho nên chỉ được phép chọn một trong 3 cái sĩ quan này thôi. Đấy, và lời khuyên rất sáng giá của mình đó chính là Nắm Đấm Ong Chích với cái hệ số sát thương kỹ năng rất là cao. Đó. Cộng thêm một chút kháng cho căn cứ của chúng ta nữa. Tuyệt vời đó các bạn ạ nhé. Rồi, thế thì nếu như mà đi kèm với Nắm Đấm Ong Chích thì cái bộ kỹ năng của chúng ta sẽ học như thế nào? Khi các bạn tiến hành tấn công các căn cứ thì chúng ta sẽ học cái phần tăng sát thương khi tấn công các công trình phòng thủ của Spanner, giống như ở video clip phần 1. Ở đây thì mình sẽ bù đắp lại cái phần thiếu sót là bởi vì chúng ta đang không có kỹ năng để lấp vào đây, bằng cách chúng ta lấy kỹ năng của anh chàng kỹ năng đặc biệt của anh chàng cỗ máy tác chiến và đưa cho Antonia, tức là anh hùng nhân dân có thể học được. Ok, lấp vào vị trí này. Còn đối với trong quá trình mà chúng ta tấn công ở ngoài cánh đồng, ở ngoài chiến trường, tức là không liên quan đến căn cứ, thì các bạn có thể thay thế kỹ năng tấn công công trình phòng thủ của Spanner bằng cái kỹ năng tăng 15% sát thương của cô làng Mary. Thế thôi. Rất đơn giản, bởi vì trong giai đoạn này của các bạn không có nhiều kỹ năng để chúng ta có thể thay thế, và càng không có nhiều kỹ năng thì chúng ta nên lựa chọn những kỹ năng nào có thể đạt được level 5. Và đây là những kỹ năng từ những sĩ quan mà miễn phí thì chúng ta có khả năng đạt level 5 sớm nhất có thể. Còn sau này các bạn có nhiều tượng vàng thì các bạn có thể học thêm các kỹ năng khác sau. Ok, đây là cái phần cơ bản để các bạn dễ chơi nhất có thể. Rồi thì với cái cặp đôi như thế này và với những gì chúng ta đang có thì có lẽ cái đội hình của các bạn lúc đó sẽ trông như thế này. Và mình cho rằng lúc đó các bạn sẽ chỉ có một đơn vị pháo tốt nhất ở dạng level 200 và số sao cao nhất là ở dạng 8.1. Còn lại thì do chúng ta không có nhiều đầu đạn, không có nhiều bánh răng, không có nhiều điểm kinh nghiệm để nâng cấp thêm nữa, thì mình cho rằng cái đơn vị pháo thứ 2 của các bạn là pháo của Đảng Trật tự đi, sẽ ở mức là level 150 và có số sao là 7.2. Còn dĩ nhiên các bạn có thể vượt mức này lên đến cao hơn thì càng tốt. Và đơn vị pháo thứ 3 thì chắc chắn là của sư đoàn tiên phong rồi, ở dạng 7.1 đi.
Còn cao hơn nữa thì lại càng tốt nữa nhé. Đó. Còn ở vị trí thứ 4 và vị trí thứ 5 chúng ta không có nhiều điều kiện thì các bạn có thể triển khai các đơn vị pháo, đơn vị xe tăng, đơn vị bộ binh ở dạng 6.1 và level 1 thôi cũng được, lắp vào như thế này. Còn rõ ràng là không quân thì chúng ta không thể yêu cầu đòi hỏi gì nhiều được, bởi vì chúng ta vẫn còn đang trong quá trình xây dựng lục quân. Thì lúc đó không quân các bạn cũng triển khai bất kỳ giống như mình đang làm. Đó. Mục tiêu ở đây để chúng ta hình thành được đội hình ở dạng 3-3-2, tức là 3 đơn vị của Liên minh Tự do, 3 đơn vị của Đảng Trật tự và 2 đơn vị của Sư đoàn Tiên phong. Hoặc đội hình 4-2-2, tức là 4 đơn vị của Liên minh Tự do, 2 đơn vị của Đảng Trật tự và 2 đơn vị của Sư đoàn Tiên phong, giống như mình đang làm ở trên màn hình. Thì với cái đội hình như thế này, chúng ta sẽ có khả năng tăng cường sát thương và kháng sát thương ở mức tối đa là 21%. Các bạn nhé, nó tăng thêm 21% sát thương nữa thì nó sẽ giúp cho đơn vị pháo binh của các bạn thêm khỏe hơn, thêm cứng cáp hơn. Và với cái đội hình như thế này thì mình khuyến cáo các bạn nên tham gia vào những cái chiến trường từ thấp lên cao. Và rõ ràng là chúng ta nên tham gia vào những cái cụm chiến trường mà nó có tính giới hạn đơn vị các bạn ạ. Chứ chúng ta không nên đi chiến trường mà không giới hạn gì. Bởi vì nếu như các bạn tham gia vào chiến trường không giới hạn gì thì bạn sẽ phải chiến đấu với những người chơi sở hữu các đơn vị lên đến 9.2. Đó là điều cực kỳ là mệt mỏi. Đó. Nên là kể cả máy chủ của các bạn đang mở cửa đăng ký cho những chiến trường cấp độ 4, nhưng chiến trường đó không phải là chiến trường giới hạn, thì mình nghĩ các bạn nên hoãn lại 2 tuần để đợi cái vòng chiến trường mà nó có giới hạn như thế này. Và mình có thể lựa chọn những cái chiến trường từ thấp lên cao, bắt đầu từ bạc 3, sau đó tiến dần lên bạc 2. Và mục tiêu của mình là dừng lại ở bạc 1. Với cái chiến trường bạc 1 như thế này là chúng ta đã đủ khả năng cạnh tranh rồi. Và đôi chút có những thời kỳ mà chúng ta cảm thấy rất khó khăn khi phải chiến đấu với đối thủ. Và đến cái thời kỳ này là cái thời kỳ phù hợp nhất với đơn vị pháo của chúng ta, khi chúng ta cũng đang có một đơn vị pháo binh của Liên minh Tự do ở mức là 8.1 nhé. Và lúc này chúng ta sẽ xây dựng đơn vị pháo binh thứ 2 và các sĩ quan tiếp theo. Và từ đây là chúng ta bắt đầu hình thành được phong cách sử dụng các đơn vị pháo binh và phong cách chơi dựa trên đơn vị pháo này nhé. Thì cái này có lẽ là hẹn gặp lại ở các bạn ở phần tiếp theo của series này. Đó là phần 3. Sĩ quan tiếp theo sẽ là gì và phong cách chơi của từng sĩ quan đó nó ảnh hưởng như thế nào đến việc lựa chọn sĩ quan và lựa chọn các kỹ năng dành cho từng phong cách chơi này nhé các bạn nhé. Rồi, nếu như các bạn thấy series này hay thì xin các bạn một like, share và subscribe cái channel của mình nhé. Còn nếu như các bạn vẫn còn đang điều gì, vẫn còn đang thắc mắc thì có thể để lại ở phần bình luận. Còn nếu như các bạn là những người chơi cũ, chúng ta đã có được đội hình pháo binh tốt thì cũng có thể chia sẻ cho những người chơi mới ở phần bình luận nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.